Đa điểu châu Phi là loài động vật rất độc đáo và khác biệt so với bất kỳ loài động vật nào, kể cả các thành viên thuộc phân lớp chim chạy khác. Đa điểu châu Phi là động vật đã xuất hiện từ thời tiền sử và có nhiều đặc tính hấp dẫn. Mình sẽ chia sẻ những điều thú vị về nó với các bạn nhé. Đa điểu châu Phi là loài chim không biết bay, với đôi chân và một chiếc cổ dài gắn với một thân hình tròn trịa. Những con đực sẽ có lông màu đen và trắng đậm. Điều này giúp chúng thu hút những con cái. Mặt khác, những con cái có lông màu nâu nhạt. Có hai loài đà điểu châu Phi còn tồn tại là đà điểu châu Phi thông thường và đà điểu Somali. Theo Hiệp hội Đà điểu Hoa Kỳ, đà điểu châu Phi là loài chim duy nhất có 2 ngón chân trên mỗi bàn chân. Tất cả các loài chim khác đều có 3 hoặc 4 ngón chân. Đa điểu châu Phi là loài chim lớn nhất trên trái đất. Đa điểu châu Phi là loài chim mà mọi người không mong gặp phải trong một con ngõ chật hẹp vì sẽ bị chúng đè bẹp mất. Chúng có thể nặng đến 145 kg và cao đến 2,7 m. Đôi chân khỏe mạnh của chúng chiếm phần lớn chiều cao. Đa điểu châu Phi cao hơn đà điểu emu vài thước dù đây là loài chim cao thứ 2 thế giới, và chúng nặng hơn loài chim nặng thứ 2 thế giới là đà điểu đầu mào. Về đặc điểm, chúng có một chiếc đầu nhỏ, mỏ ngắn, rộng và đôi mắt to màu nâu được bảo vệ bởi hàng mi dài sẫm màu. Cả con đực và con cái đều có những chiếc lông màu trắng ở cả cánh và đuôi. Lông đà điểu trông xù xì vì chúng rời rạc và không mắc vào nhau như lông của những loài chim khác. Đà điểu không có xương ức và chúng có tới 3 dạ dày. Sải cánh của đà điểu châu Phi dài khoảng 2 m và được dùng để biểu diễn khi giao phối, che nắng cho con non, hoặc để che phủ đôi chân trần và hai bên sườn giúp điều tiết nhiệt. Nó cũng có tác dụng như bánh lái giúp chúng có thể đổi hướng khi chạy. Da của đà điểu châu Phi có màu sắc khác nhau tùy thuộc vào các phân loại của chúng. Với một số con da có màu xám nhạt hoặc đen, và những con khác có da màu hơi hồng hoặc thậm chí hơi đỏ. Cũng giống như con người có da vàng, da trắng, da đen đó các bạn. Đà điểu châu Phi chủ yếu ăn thực vật. Chúng ăn rễ, lá, hoa, hạt, nhưng đôi khi cũng sẽ ăn côn trùng, thằn lằn và các sinh vật nhỏ khác. Chúng thường sống trong vùng lân cận với các loài động vật ăn cỏ như linh dương đầu bò, linh dương và ngựa vằn, và chúng hợp tác với nhau tạo thành một mối quan hệ tuyệt vời. Những sinh vật ăn cỏ này sẽ khuấy động những con côn trùng và động vật gặm nhấm để đà điểu ăn. Và những con đà điểu sẽ giúp cảnh báo cho những sinh vật này về những nguy hiểm sắp tiếp cận đến như sư tử. Đà điểu không có răng nên không thể nghiền thức ăn như các loài động vật có vú khác. Thay vào đó chúng sẽ nuốt những viên sỏi. Một con đà điểu trưởng thành mang khoảng 1 kg đá sỏi trong mề của nó. Đó là một chiếc túi đặc biệt ngay trước dạ dày. Những viên sỏi sẽ nghiền thức ăn và giúp tiêu hóa thức ăn. Khi bị đe dọa, đà điểu sẽ chạy mặc dù đôi chân dài và mạnh mẽ của chúng có thể là vũ khí rất lợi hại. Vũ khí này có khả năng giết được con người hoặc những kẻ săn mồi tiềm năng như sư tử chỉ bằng một cú đá thẳng về phía đối thủ. Đa điểu châu Phi là loài chạy nhanh nhất so với bất kỳ loài chim hoặc động vật 2 chân nào khác và có thể chạy nhanh nhất với tốc độ hơn 70 km/h. Và lúc đó một sải chân của chúng dài đến 5 m. Chúng cũng là một vận động viên có sức bền cao. Đa điểu châu Phi có thể duy trì tốc độ ổn định là 50 cây/h. Đa điểu thường sống theo cặp hoặc đơn lẻ vào những tháng mùa đông, nhưng trong mùa sinh sản và thỉnh thoảng lúc trời hạn hán, chúng sẽ sống thành những nhóm du mục. Các cuộc chiến tranh giữa những con đực để giành giật dàn harem của chúng gồm 2 đến 7 con cái, thường kéo dài chỉ trong vài phút. Nhưng những con đà điểu đực cũng có thể dễ dàng giết các con đực khác bằng cách húc đầu vào đối thủ. Đà điểu châu Phi có đôi mắt lớn nhất trong số các loài động vật sống trên cạn, với chiều ngang gần 5 cm, giúp chúng có thể nhìn thấy những kẻ săn mồi như sư tử ở khoảng cách xa. Đà điểu có thị lực rất tuyệt vời bởi chúng có thể nhìn thấy một vật thể ở khoảng cách xa đến 3,5 cây số vào ban ngày. Đà điểu châu Phi không vùi đầu vào cát. Quan niệm vùi đầu trong cát thường được gắn liền với loài đà điểu châu Phi. Trên thực tế, quan niệm này phổ biến đến mức trở thành điều hiển nhiên khi nhắc đến loài vật này. Nhưng hóa ra hình ảnh thú vị này không xảy ra trong thực tế. Mặc dù chiếc đầu nhỏ bé của đà điểu khi hướng xuống dưới dường như có thể biến mất hoàn toàn khi chúng ta đứng nhìn từ xa, nhưng thực tế là nó vẫn nằm ở trên mặt đất. Có lẽ huyền thoại này bắt nguồn từ việc những con đà điểu chăm sóc cho những quả trứng của mình. Một số tổ của đà điểu sâu đến 60 cm và khi chúng cúi xuống để xoay những quả trứng,
Những người quan sát từ xa có thể nhầm lẫn điều này thành việc những quả đầu đang bị chôn vùi dưới đất. Vòng đời của đà điểu châu Phi rất ấn tượng. Trong tự nhiên, đà điểu châu Phi trung bình sẽ sống từ 30 đến 40 năm, nhưng trong điều kiện nuôi nhốt, chúng có thể sánh ngang với tuổi thọ của con người. Chúng có thể sống đến 70 tuổi và sẽ tiếp tục sinh sản khi về già. Nói về chuyện giường chiếu thì chúng đã hơn đứt con người chúng ta rồi. Đà điểu châu Phi sống ở đâu? Đà điểu hoang dã sống ở những vùng sa van khô cằn, oi ả và các rừng cây của châu Phi. Theo Bảo tàng Động vật học của Đại học Michigan, chúng từng di chuyển khắp châu Á, châu Phi và bán đảo Ả Rập. Nhưng vì bị săn bắt quá nhiều nên phạm vi chúng đã giảm xuống chỉ đến cận vùng sa mạc Sahara mà thôi. Tuy nhiên, đà điểu châu Phi có thể được tìm thấy ở khắp nơi trên thế giới trong điều kiện nuôi nhốt. Đà điểu cũng mang dòng máu nóng. Điều này có nghĩa là chúng có thể duy trì nhiệt độ bên trong cơ thể. Bất kể nhiệt độ trong môi trường sống của đà điểu có thay đổi như thế nào thì cơ thể chúng vẫn sẽ luôn ở cùng một nhiệt độ. Mặc dù đà điểu châu Phi là loài chim lớn nhất nhưng não của chúng lại nhỏ. Đà điểu dễ bị thu hút bởi những vật nhỏ, sáng bóng và tò mò dùng mỏ mổ vào chúng. Đà điểu thích sống thành những nhóm nhỏ mặc dù vẫn có một số nhóm lớn. Trong khi hầu hết những nhóm nhỏ chỉ có khoảng 10 con thì những nhóm lớn có thể lớn đến 100 con vào những hoàn cảnh thích hợp. Những nhóm nhỏ này thường được dẫn đầu bởi con đực và con cái đầu đàn. Chúng sẽ cùng nhau chăm sóc cũng như giữ an toàn cho các cá thể còn lại trong đàn. Nếu đà điểu bị dồn vào chân tường bởi một kẻ săn mồi háu đói, chúng cũng có thể sẽ dùng một lực đủ mạnh đá vào kẻ thù để giết chết nó. Và khi thử khám phá điều này, chúng ta có thể thấy mỗi bàn chân của loài đà điểu này có hai ngón chân được trang bị bộ móng vuốt sắc nhọn dài đến 10 cm. Vì vậy những kẻ săn mồi nên cẩn thận hơn với loài vật này. Về kẻ thù tự nhiên, khi bị đe dọa, đà điểu châu Phi sẽ trốn bằng cách nằm sát xuống đất hoặc bỏ chạy. Những kẻ săn mồi phổ biến đối với trứng và đà điểu non bao gồm chó rừng, những loài chim săn mồi khác nhau, cây măng gút và kền kền. Các loài động vật có thể săn cả đà điểu trưởng thành bao gồm báo guêpa, sư tử, báo hoa mai, chó hoang châu Phi và linh cẩu đốm. Đà điểu thường có thể chạy nhanh hơn những kẻ săn mồi của chúng khi truy đuổi và thậm chí có thể vượt qua cả báo guêpa trên một khoảng cách dài. Tuy nhiên, đôi khi chúng sẽ chiến đấu quyết liệt chống lại những kẻ săn mồi, đặc biệt là khi con non gặp nguy hiểm. Chúng đôi khi sẽ giết chết cả sư tử trong những trận chiến như vậy. Khi nằm xuống và trốn tránh những kẻ săn mồi, những con đà điểu châu Phi sẽ nằm nghiêng đầu và cổ trên mặt đất, khiến chúng trông giống như một gò đất khi nhìn từ xa, nhờ sự hỗ trợ của những làn khói mù trong môi trường sống khô nóng của chúng. Khi sẵn sàng giao phối, mỏ và cẳng chân của con đực sẽ chuyển sang màu đỏ tươi. Đôi khi cổ cũng sẽ chuyển sang màu đỏ để phù hợp với cơ thể. Con cái có thể nhận ra trứng của chính mình ngay cả khi chúng bị trộn lẫn với những quả trứng khác. Đà điểu châu Phi là loài nóng tính. Nếu hai đàn đà điểu gặp nhau trong tự nhiên, chúng sẽ bắt đầu một cuộc chiến. Bên nào chiến thắng sẽ tiếp nhận nuôi dưỡng con của cặp đôi bị đánh bại. Đà điểu trưởng thành có một hệ thống miễn dịch tuyệt vời, có nghĩa là chúng không thể dễ dàng mắc bệnh. Đà điểu là loài hoạt động vào ban ngày nhưng cũng có thể hoạt động vào những đêm có trăng. Chúng hoạt động mạnh nhất vào đầu và cuối ngày. Lãnh thổ của đà điểu đực là từ 2 đến 20 km². Những con đà điểu này có thể không uống nước trong vài ngày. Chúng sử dụng nước được tạo ra trong quá trình trao đổi chất và độ ẩm trong thực vật mà chúng ăn vào. Nhưng chúng thích nước tự nhiên hơn và thường xuyên tắm ở những nơi có sẵn nước. Chúng vẫn có thể sống khi mất 25% trọng lượng cơ thể thông qua việc mất nước. Đà điểu châu Phi không có tuyến mồ hôi và khi nhiệt độ vô cùng khắc nghiệt, chúng sẽ dựa vào việc thở hổn hển để giảm nhiệt độ cơ thể xuống. Đà điểu duy trì nhiệt độ cơ thể từ 38,1 đến 39,7 độ C trong điều kiện nhiệt độ sống khắc nghiệt, chẳng hạn như nhiệt độ của những vùng sa van và sa mạc ở châu Phi. Về sinh sản, đà điểu châu Phi sẽ trưởng thành về giới tính khi được 2 đến 4 tuổi. Con cái trưởng thành sớm hơn con đực khoảng 6 tháng. Cũng như các loài chim khác, một con cái có thể sinh sản nhiều lần trong suốt cuộc đời của nó. Mùa giao phối bắt đầu vào tháng 3 hoặc tháng 4 và kết thúc vào khoảng trước tháng 9. Quá trình giao phối sẽ diễn ra khác nhau ở các vùng địa lý khác nhau.
Đa điểu cái đẻ trứng đã thụ tinh vào một tổ chung, đó là một chiếc hố đơn giản, sâu 30 đến 60 cm và rộng khoảng 3 m do con đực đào trong lòng đất. Con cái đầu đàn sẽ đẻ trứng trước và đến lúc để ấp trứng, nó sẽ loại bỏ những quả trứng thừa từ những con cái yếu hơn, chỉ để lại khoảng 20 quả trong hầu hết mọi trường hợp. Bởi vì người ta hay nói, khát máu thì tanh lòng. Trứng của chúng là loại lớn nhất trong số các loại trứng của những loài chim khác, với chiều dài 15 cm, rộng 13 cm và nặng 1,4 kg. Những quả trứng có màu kem bóng, với lớp vỏ dày và chứa các chấm nhỏ. Trứng được ấp bởi con cái vào ban ngày và con đực vào ban đêm. Màu lông ở cả hai giới tính giúp những kẻ săn mồi không phát hiện ra tổ của đà điểu. Vì con cái có lông xám xịt giúp chúng hòa vào cát vào ban ngày, trong khi lông con đực có màu đen gần như sẽ không bị phát hiện vào ban đêm. Khi trứng nở sau 35 đến 45 ngày ấp, con đực thường bảo vệ chim non và dạy chúng ăn, mặc dù con đực và con cái cùng hợp tác trong việc nuôi dưỡng chim con. Nội dung hôm nay cũng sẽ dừng lại tại đây. Cảm ơn các bạn đã xem clip của mình. Xin hẹn gặp lại.